Nhân ngày sinh nhật mẹ thì các bạn có muốn nói điều gì không? Nhân ngày sinh nhật mẹ con chúc mẹ luôn xinh đẹp, mạnh khỏe và gặp nhiều may mắn. Con cũng chúc mẹ như vậy và chúc mẹ thành công trong sự nghiệp của mình. Nhân ngày sinh nhật mẹ con chúc mẹ sớm có người yêu và luôn hạnh phúc. Happy birthday! Hôm nay là ngày sinh nhật mẹ, trường có điều gì muốn nói với mẹ không? Chúc mẹ có thêm một tuổi thơ xinh gái hơn và sớm có người yêu. Chúc mừng sinh nhật mẹ. Khoan, sinh nhật mẹ tôi có điều gì muốn nói không? Sinh nhật mẹ, chúc mẹ đẹp, xinh đẹp, đầy giỏi hơn và càng càng xinh hơn. Okay. Mẹ xinh đẹp và từ sớm biết chồng, biết cưới. Còn điều gì đâu? Đầy giỏi. Okay. Khoan, sinh nhật mẹ, chúc mừng nói gì với mẹ không? Chúc mẹ sinh nhật mẹ. Gì đâu? Khoan, sinh nhật mẹ tôi có điều gì muốn nói không? Anh em ơi, thay mẹ tỏ nói lòng nào? Hôm nay sinh nhật mẹ thì tôi cũng chúc mẹ sinh nhật vui vẻ, tuổi mới tốt hơn. Càng ngày càng xinh, sớm lấy chồng. Mẹ bất ngờ không mẹ? Đây là tấm lòng của bọn con. Hôm nay thay mặt A11 thì con chúc mẹ là thêm một tuổi mới xinh đẹp hơn, khỏe mạnh và thành công trong sự nghiệp. Con mong là mẹ sẽ tâm sự nhiều với con hơn để bọn con có thể hiểu và cảm thông cho mẹ. Cảm ơn mẹ vì thời gian vừa qua đã giúp đỡ cả lớp rất nhiều, kể cả trong học tập lẫn cách đối nhân xử thế, rồi cách xử trí một sự việc. Và cũng xin lỗi mẹ rất nhiều vì lớp đã làm mẹ buồn. Và thêm một tuổi mới, mong mẹ sẽ thật xinh đẹp, thật hạnh phúc, và nhất là phải có người yêu. Mong mẹ sớm có người yêu, nhưng mà bọn con hết cấp 3 mẹ mới được lấy chồng nhé. Nghe xin chào mẹ, con chúc mẹ tuổi mới xinh đẹp, trẻ khỏe luôn mẹ con, và sớm phát ế. Và đây là các lời chúc của các bạn cho lớp, chúc mẹ. Lên ơi, chúc mẹ nào. Hôm nay sinh nhật mẹ, con chúc mẹ luôn luôn mạnh khỏe, luôn hạnh phúc, nhiều lắm, chúc mẹ. Lên ơi, chúc mẹ nào. Có phải chúc mẹ sinh nhật vui vẻ, thêm tuổi mới. Lên ơi. Ấn Nhất. Năm sức xin chúc mẹ sinh nhật vui vẻ, tuổi mới xinh hơn, sớm sớm có chồng để cho bọn con được ăn phố, được rách váy. Nếu mà có nhu cầu thiếu người bê chắc thì bọn con sẽ bê hộ mẹ. Nói chung là tuổi mới rồi, con chúc mẹ là tăng trong môi trường đào bên này thật là tốt, luôn luôn bên cạnh bọn con để dạy bọn con tên người. Thế tuổi mới ơi, chúc mẹ sinh nhật mẹ nào. Ôi, xấu quá. Nói đi. Sinh nhật mẹ, con chúc mẹ ngày càng trẻ khỏe, công tác tốt và luôn sát cánh bên bọn con. Và con sẽ cố gắng, thứ hai hôm nay con sẽ cố gắng là học sinh giỏi. Chúc mẹ, chúc mẹ. Chúc mẹ. Đây là sinh nhật mẹ, con chúc mẹ luôn luôn xinh đẹp, mạnh khỏe và công tác tốt. Con yêu mẹ. Hôm nay là sinh nhật cô thì em chúc cô là có công việc ngày ổn định, công việc thành công tốt, hạnh phúc này. Sớm được sớm có người yêu để bọn em đi ăn cô cưới nhá. Con chúc mẹ sinh nhật vui vẻ. Năm nay thì cho bọn con ăn cỗ mẹ. Mẹ ơi, chúc mẹ sinh nhật mẹ nào. Con chào mi. Con chúc mẹ sinh nhật vui vẻ. Năm mới thêm tuổi mới được người nhiều nhiều hạnh phúc. Còn với lại năm nay mẹ cho con đi ăn cỗ mẹ nhá. Nhân ngày sinh nhật mẹ, con chúc mẹ luôn mạnh khỏe và thành công trong sự nghiệp của mình. Con chào mẹ ạ. Con chúc mẹ sinh nhật vui vẻ. Con chào mẹ, con chúc mẹ sinh nhật vui vẻ. Em chào cô, em chúc mẹ sinh nhật cô. Hai bạn. Chúc mừng sinh nhật cô. Hai bạn. Chúc mừng sinh nhật vui vẻ.